Mẹ dẫn về một cô gái cung nữ, nói rằng cô ấy có hôn ước từ bé với tôi, ép tôi phải nhường hết mọi thứ cho cô ấy. Thậm chí khi chọn trường đại học, cũng bắt tôi từ bỏ các trường top đầu. Sau khi tôi từ chối, chị ta còn lén sửa nguyện vọng thi của tôi, khiến nguyện vọng của tôi hoàn toàn bị phá hỏng. Tốt nghiệp trường cao đẳng xong, tôi lại bị ép làm việc trong nhà máy Minh La, kiếm đủ 1 triệu tiền sính lễ cho cung nữ. Trong một ca làm việc kéo dài, tôi kiệt sức, qua đời ngay tại xưởng. Và thế là tôi được quay lại thời điểm mẹ dẫn cung nữ về nhà. Nhưng lần này, tôi cầm búa lên và thẳng tay đập phá tất cả những gì gò bó tôi. Người mẹ như vậy, tôi không cần nữa, tất cả tránh xa tôi ra. Tiểu Vũ, sau này đây chính là nhà của con. Đừng cảm thấy quá câu nệ. Bố con trước đây là hàng xóm rất tốt của chúng ta. Ông ấy thường giúp đỡ hai mẹ con cô độc chúng ta. Con yên tâm, bây giờ bố con gặp chuyện rồi. Mẹ nhất định sẽ coi con như con gái ruột để nuôi nấng. Khi ngẩng đầu lên, tôi thấy mẹ cười dịu dàng. Nhưng trên khuôn mặt sắc sảo đó, nụ cười ấy làm tôi chỉ cảm thấy đầu óc ong ong. Tôi chỉ cảm thấy đầu óc mình ong ong như muốn nổ tung. Tiểu Vũ từ nhỏ đã có hôn ước với con. Sau này con nhất định phải chăm sóc tốt cho em ấy. Tôi không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm vào cô gái phía sau mẹ mình. Cô ấy có gương mặt thanh tú. Thấy tôi nhìn với ánh mắt không mấy thiện cảm, mẹ tôi quát, con nhìn cái bộ dạng gì vậy? Mau xin lỗi Tiểu Vũ đi. Mẹ, cô em này thật xinh đẹp, giống hệt như mẹ hồi trẻ. Đương nhiên rồi. Tiểu Vũ gia đình tốt, không giống những người như con. Tôi đi mua ít rau về. Con dọn phòng cho Tiểu Vũ. Con là con trai, dọn dẹp nhanh đi. Con chỉ cần ăn vài bát là được. Mẹ yên tâm, con sẽ chăm sóc Tiểu Vũ thật tốt. Khi dọn phòng, tôi không lấy gì ra ngoài, chỉ tìm tất cả tài liệu ôn tập. Giờ là học kỳ 2 lớp 12. Chỉ còn chưa đầy 3 tháng nữa là đến kỳ thi đại học. Tôi phải trong 3 tháng này bù lại tất cả những bài vở đã bỏ lỡ. Lúc mang tài liệu ôn tập ra khỏi phòng, Tiểu Vũ từ phía sau lên tiếng với giọng nhẹ nhàng, Xiên ca, không ngờ anh lại chăm chỉ học như vậy. Tiểu Vũ nhìn tôi với vẻ yếu ớt, như thể không thuộc về thế giới này. Tiểu Vũ nhìn tôi với vẻ yếu ớt, mong manh, như thể không tôi rất rõ ràng. Dưới lớp da đẹp đẽ của cô ấy là biết rõ cô ấy không đơn giản như vẻ ngoài xinh đẹp ấy. Con hiểu lầm rồi, con thực ra không giỏi học đâu, chỉ là không muốn làm mẹ thất vọng thôi. Cảnh giác của tôi không hề giảm đi chút nào. Tôi khẽ nhún vai, vẻ mặt tôi tỏ ra không quan tâm, nhưng trong lòng tôi hiểu rõ. Hiện tại nếu tôi muốn thay đổi số phận, tôi phải khiến họ tin tưởng. Giờ tôi phải làm họ không nghi ngờ gì cả. Nếu không, kết cục sẽ giống như kiếp trước, chắc chắn là như vậy. Không lâu sau, mẹ tôi đã mang về một đống rau, vui vẻ đi vào bếp. Tôi rất rõ ràng, so với tôi, mẹ không yêu con cái, có thể nói là ích kỷ. Vì sao lại đối xử tốt với Tiểu Vũ, một người hoàn toàn không liên quan? Chắc chắn có lý do gì đó mà tôi không biết. Lâu sau, mẹ tôi đã làm một bàn hải sản đầy ắp. Thậm chí để đón Tiểu Vũ, mẹ còn mua cả bánh sinh nhật. Mẹ nhanh chóng làm thủ tục chuyển trường cho Tiểu Vũ. Ngày hôm sau, cô ấy cùng tôi đến trường. Cô ấy xinh đẹp và ăn nói khéo léo. Chỉ trong nửa ngày ngắn ngủi, cô ấy đã hòa nhập với các bạn trong lớp. Nghe nói Tiểu Vũ là em gái mà mẹ tôi đang làm bài tập. Nghe lời của người bạn thân, tôi ngẩng đầu lên nhìn về phía Tiểu Vũ, đang bị bao quanh bởi đám đông. Tôi đang làm bài tập. Nghe lời của người bạn thân, tôi ngẩng đầu lên, nhìn về phía Tiểu Vũ, người đang bị bao quanh bởi đám đông. Khẽ gật đầu, lẩm bẩm một câu, cô ấy không liên quan gì đến tôi. Trong lòng tôi chỉ có một suy nghĩ, chiều nay có bài kiểm tra về thời kỳ tùy đường. Đúng lúc là phần mà tôi yêu nhất. Tiếng Anh thì tôi không muốn. Liếc qua đề thi, ồ, bất ngờ là tôi có thể làm hầu hết câu hỏi. Nhưng khi nhìn về phía Tiểu Vũ, tôi đã có một ý tưởng. Tối về nhà, tôi nghe thấy tiếng trò chuyện thân mật của mẹ và Tiểu Vũ. Kể từ khi cô ấy đến, các điều kiện sống trong nhà cải thiện rõ rệt. Tôi mới nhận ra, mẹ không phải là không có tiền, mà chỉ là không dùng tiền vào việc của tôi thôi. Thấy tôi về, Tiểu Vũ vội vàng che miệng lại. Anh Xuyên, em không cố ý không đợi anh về cùng. Là vì thầy giáo anh Văn gọi anh vào văn phòng. Em không biết khi nào anh mới ra. Anh thi được bao nhiêu điểm? Mẹ ơi, đừng như vậy mà.
Anh Xuyên dù sao cũng đã cố gắng rồi. Con tin anh ấy chắc chắn biết sai rồi. Mẹ bỏ ra bao nhiêu tiền cho anh học mà chẳng có kết quả. Con có thể học tập như Tiểu Vũ không? Hiểu chuyện học giỏi. Xin lỗi, mẹ chỉ vì thi môn Anh văn đạt điểm cao. Thầy giáo Anh văn hỏi anh ấy phương pháp học mới về. Muộn như vậy rồi. Kiếp trước tôi đã biết. Cậu ta tuyệt đối không phải là người vô hại như bề ngoài. Tôi định giấu điểm số, nhưng là cậu ta ép tôi. Tôi bình tĩnh báo điểm. Hạng nhất. Không thể nào. Mẹ ơi, không phải mẹ bảo con. Anh Xuyên thường xuyên thi tiếng Anh không qua sao? Lần này sao lại? Chắc là... Tôi đã nói rồi, tôi là người đạt điểm cao nhất. Dù có sao chép, thì tôi sao chép ai? Thấy cậu ta run rẩy, tôi mới đi đến bàn ăn. Bữa ăn ngon thế này, không ăn thì phí. Lại nghe thấy giọng Tiểu Vũ đầy tội nghiệp. Anh ơi, em không có ý đó. Anh Xuyên, có phải anh hiểu lầm em không? Nhanh chóng xin lỗi Tiểu Vũ đi. Tôi có nói sai gì đâu. Tại sao phải xin lỗi cậu ta? Con trai, sao lại nói chuyện với em gái mình như vậy? Nhanh chóng xin lỗi em đi. Tôi nhớ là hình như mẹ không sinh em gái cho tôi mà. Lời nói của tôi hoàn toàn khiến mẹ nổi giận. Bà tát tôi một cái vào má. Tiếng tát vang lên. Dấu đỏ lập tức hiện lên trên má tôi. Tiểu Vũ, là em gái. Sao em lại đối xử với em gái mình như vậy? Tôi đương nhiên phải dạy dỗ em một trận. Câu nào mẹ cũng gọi là em gái, khiến tôi rất phiền. Tôi lấy sách từ trên bàn, ném về phía Tiểu Vũ đang giả vờ khóc. Nhanh chóng im miệng đi. Ồn ào quá, mà còn khóc thì cút ngay. Mẹ ơi, nếu anh Xuyên không thích con, thì con sẽ đi thôi. Cậu ta quay người chạy ra ngoài. Mẹ nhìn tôi một cái thật sắc, rồi quay người đuổi theo. Tôi không làm gì cả. Mọi chuyện đều nằm trong dự tính của tôi. Chờ họ quay lại, đã là chiều tối. Mẹ đi theo sau là Tiểu Vũ mắt đỏ hoe. Tôi ngồi trong phòng khách, ngồi trên bài toán mới phát. Đây là bài tập ngày mai. Mẹ tôi bước tới, cầm tờ bài toán trong tay, bà mạnh tay xé ra. Bà xé tờ giấy thành nhiều mảnh và ném xuống đất. Còn dẫm mạnh lên mấy cái. Những lời hôm nay của con đã làm Tiểu Vũ buồn rồi. Nhanh chóng xin lỗi đi. Nếu không, tôi sẽ coi như không có đứa con này. Được thôi, nếu mẹ ghét con đến vậy, thì con sẽ không làm vướng mắt mẹ nữa. Nói xong, tôi lấy cặp sách đã chuẩn bị xong. Không quan tâm phản ứng của họ, tôi quay lưng đi ra ngoài. Khi tôi bước ra khỏi nhà, tôi thở phào một cái. Bố tôi đã đợi tôi ở chỗ tôi đã nói. Khi ông nhìn thấy tôi, ông đi tới vỗ vai tôi. Con là đứa tốt, con trai. Tôi vẫn giữ vẻ mặt lạnh nhạt. Thực ra, với ông bố này, tôi không có quá nhiều cảm xúc. Trước đây, vì mẹ, tôi không có ấn tượng tốt về ông. Cũng không cảm thấy tôi quan trọng lắm trong lòng ông. Lần này chỉ là hy vọng liên lạc thử. Không ngờ ông lại thực sự đến. Nhìn thấy vẻ mặt tôi, ông im lặng rút tay lại. Ông đưa tôi tới khu chung cư gần trường, lấy chìa khóa từ trong túi đưa cho tôi. Đây là chung cư bố mua cho con. Sau này con cứ ở đây mà học. Cảm ơn bố. Tôi gọi một tiếng bố, cảm thấy thật lòng. Mặc dù không có nhiều cảm xúc, nhưng tôi vẫn thật lòng. Nhưng sau khi gặp mặt, ông ấy sẵn sàng mua nhà cho tôi. So với mẹ, thật sự khác biệt rõ rệt. Nói bằng miệng đâu có so được với hành động thực tế. Khi tôi gọi ông là bố, ông ấy lập tức rơi lệ, vỗ vai tôi. Con là đứa tốt, đúng rồi. Con còn đủ tiền dùng không? À, con đâu có tiền tiêu vặt đâu. Sao lại vậy? Mỗi tháng bố đều chuyển cho mẹ con 5-10 triệu để làm tiền tiêu vặt cho con. À, con không biết chuyện này. Chết thật, cái bà Trương Kim Liên này lại đối xử với con như vậy. Tôi sẽ đi tìm bà ấy tính sổ.